Trời ơi, anh làm em hết hồn vía à. Sao anh đến trễ quá vậy? Từ nãy giờ á, em sợ má muốn chết luôn vậy đó. Em ca mấy bài rồi đó. Ủa, có chuyện gì sao? Mặt anh buồn hiu vậy? Anh buồn chuyện nhà quá em à. Chuyện nhà? Em nghĩ coi, nhà thì túng quẫn, mùa màng thì bị khô hạn hư hết. Anh làm đầu tắt mặt tối cũng không đủ tiền để nuôi cha mẹ già nữa. Mấy anh mấy chị của anh, người khá thì cha mẹ không được nhờ, còn người nghèo thì cha mẹ phải bù đắp thêm. Cha anh thì lúc này cứ say sưa la lối tối ngày, anh không biết làm cách nào để chiều lòng ổng được. Thấy anh buồn, em cũng buồn lây. Mà thiệt á, anh Mai, chị Điểu, anh Lộc, mấy anh chị đó tệ lắm. Trời đã cho có vợ có chồng rồi mà còn theo báo hại anh với bác nữa. Em Lan à, dù khổ cực cách mấy mà làm vui lòng cha mẹ với mấy anh chị đây thì anh cũng chẳng từ nan. Chỉ có điều anh lo lắng quá em mà. Em cũng sống trong cảnh đời túng quẫn, biết lấy gì giúp bạn buổi hàng đi. Mười mấy năm em sống cạnh bên dì, dì quá bụa còn em thì coi khúc. Lan à, anh định sớm muộn gì anh cũng ra ngoài tỉnh kiếm việc làm để phụ giúp gia đình. Hả? Anh định ra tỉnh thật à? Thật em à. Chia tay giữa lúc sương giăng đầu núi, bên sông quê sài ngủ dưới trăng tà. Nơi chốn xa anh đi rồi em nhớ, có thương anh xin thăm viếng mẹ già. Lan ơi, tình anh với em hãy đợi anh trở về quê cũ. Trước mặt mẹ cha hai ta đền đáp công ơn phụ mẫu sanh thành. Anh chỉ là kẻ trắng tay chân lắm tay bùn, suốt tháng quanh năm tìm được miếng ăn ngon, phải đổ biết bao nhiêu là dòng nước mắt. Lời hứa hẹn ngàn năm em vẫn nhớ, nhưng ngày tao phùng gặp lại hay còn xa. Em Lan ơi, dẫu cho đôi ta cách xa thiên sơn vạn hải, em cứ yên tâm khuya sớm đợi chờ. Tình chúng em nguyện chẳng phải mờ. Anh ra đi nhưng tâm tình còn gửi lại mái tranh nghèo với xóm cũ làng xưa. Ngày nào anh được vững vàng có chốn mưu sinh, để cho cha mẹ khỏi buồn lo sầu tôi. Lan ơi, ngày ấy anh mới tròn bổn phận làm trai.
sông gần buồn. Kẻ ở chân mây người viền xứ nghẹn ngào cứ mở giấc chim bao. Thì thấp thoáng giữa vùng khuya rơi rụng cánh hoa ta. Cánh giật về đêm như rủ rời mơ màng, chia tay nhau đâu phải là dân biệt cơn sao lòng. Tạm chia tay anh rời bỏ làng quê, ngày tái ngộ mãi chờ trong.